Hai mẹ con người thân đến đại viện gây chuyện để người đàn ông phải kết hôn với người khác. Không ngờ chồng mình cũng đã qua đời rồi. Con gái trong công việc cũng bị người ta mắng nhiếc. Nối tiếp tập trước, cô nói Hứa Mỹ Vân, bác sĩ khu học thật sự ly hôn rồi sao? Chắc chắn 100% luôn. Nghe người ta nói đã thấy giấy ly hôn của hai người rồi. Chủ nhiệm Từ đã cho người dọn hết đồ đạc ra khỏi nhà rồi. Đang ở nhà thuê bên ngoài. Chu Diêu cũng gật đầu, khả năng cao là ly hôn thật rồi. Dù sao lúc đó Hứa Mỹ Vân tát một bạt tai trước mặt mọi người thì quả thực chẳng nể nang chút nào. Tống Bội Ngọc có vẻ suy ngẫm. Bội Ngọc, em có chuyện gì sao? Không có gì, em chỉ đang nghĩ là thực ra ly hôn cũng không đáng sợ như em nghĩ. Cũng chỉ là chuyện cầm tờ giấy ly hôn thôi mà. Mẹ chồng lại làm khó em à? Cái bà tìm khăn giấy đó lại làm em bực mình sao? Em cứ việc lên tiếng. Xem chị có xử lý hắn không? Không có gì đâu, tự em xử lý được mà. Yên tâm đi, Chu Diêu gõ nhẹ vào đầu Chu Gia Di. Em đó, giờ đã gả đi rồi. Lại còn là con dâu của thủ trưởng. Sao hở chút là đòi dạy dỗ người ta thế? Hừ, em chỉ nói vậy thôi mà. Chúng ta cứ làm theo quy định là được rồi. Mọi người đang trò chuyện thì Uông Nghị đến. Tôi đến không đúng lúc à? Đến rất đúng lúc đấy chứ. Mau đưa vợ cậu đi đi. Tuân lệnh, vợ ơi theo anh về nhà nào. Chu Gia Di đỏ mặt. Tạm biệt hai người rồi rời đi. Tống Bội Ngọc cảm thán, mới kết hôn thật tốt. Đúng vậy, để họ ở bên nhau thêm vài ngày nữa. Uông Nghị chắc sắp phải đi làm rồi. Đêm khuya tại nhà họ Uông, Gia Di à. Em đợi anh hoàn thành nhiệm vụ trở về. Sẽ lập tức nộp đơn tùy quân đón em qua đó, được không? Anh Nghị, em nghe anh hết. Anh muốn làm gì cứ làm đi. Em sẽ luôn đợi anh. Uông Nghị bế thấp người trong lòng vào phòng. Chu Gia Di giật mình một cái, anh Nghị lại yêu thương em nhé. Chu Gia Di ngượng ngùng rúc vào lòng anh. Chẳng mấy chốc bóng dáng hai người lại phủ lên giường. Sau đó là những âm thanh mờ ám khiến người ta đỏ mặt. Sau đám cưới, Uông Nghị phải quay lại công tác. Tại cổng nhà ga, cả nhà họ Uông và cả nhà họ Chu cùng với Chu Diêu và Tưởng Triệu đều có mặt. Chu Bưu vỗ vỗ vai anh, dõng dạc nói, con rể Chu Bưu ta không kém cạnh ai hết. Ra ngoài đừng để ta mất mặt nhé. Uông Nghị gật đầu, lại nói với Tưởng Triệu, bố mẹ, em gái và cả vợ em nữa. Sau này làm phiền anh Triệu rồi. Anh em, tôi chỉ tin mỗi anh thôi. Việc nhà cứ giao cho tôi, cậu bảo trọng nhé. Sang năm về làm bác đây. Uông Nghị nhìn Chu Gia Di, bao điều muốn nói nghẹn lại nơi đầu môi nhưng chẳng thốt nên lời. Chu Gia Di hiểu tâm ý của anh. Em đợi anh, chỉ cần một câu này là đủ rồi. Uông Nghị thấy sống mũi cay cay. Anh sợ mình không kìm lòng được nên quay lưng rời đi không ngoảnh lại. Một ngày nọ, hôm nay Chu Gia Di đi cùng Chu Diêu đến bệnh viện. Tưởng Triệu không yên tâm, tiện thể gọi cả Tiểu Ngô đi cùng để kiểm tra một lượt. Vừa ngồi xuống bỗng nghe thấy tiếng bàn tán. Tiếp đó là tiếng cãi vã chói tai. Khúc Thục Nam, cô kiêu ngạo cái gì chứ? Chỉ là một người phụ nữ không từ thủ đoạn thôi. Xét về thâm niên tôi không kém cô, xét về năng lực cũng ngang ngửa nhau thôi. Dựa vào đâu mà sai bảo người của tôi? Hai người nhìn nhau, rồi nhìn sang phía đó, thấy hai nữ bác sĩ mặc áo blue trắng đang cãi nhau trước cửa phòng thuốc. Một trong số đó chính là Khúc Thục Nam. Hôm nay tôi nói thẳng luôn, sau này sinh viên tôi hướng dẫn, cô đừng hòng sai bảo ai. Lúc trước là nể mặt cô thôi, bây giờ thì không cần nể nang gì nữa. Nữ bác sĩ nói với mấy người phía sau, bỏ đồ xuống đi theo tôi, để cô ta tự cầm lấy. Những người phía sau nhanh chóng bỏ đồ xuống, đi theo nữ bác sĩ kia. Khúc Thục Nam suốt buổi không nói lời nào. Thấy không còn kịch hay, đám đông tản ra. Chu Diêu khá bất ngờ. Khúc Thục Nam vốn là người nóng tính, lần này lại im hơi lặng tiếng không nói một câu. Đám đông vừa đi, Khúc Thục Nam đối diện nhìn sang Chu Diêu. Cô ta nhìn họ vài giây, rồi bước về phía hai người. Chu Gia Di theo bản năng chắn trước mặt Chu Diêu, bắt tôi phải làm kiểm điểm trong đại viện. Là ý của cô đúng không? Chu Diêu, Khúc Thục Nam bỗng thốt ra câu nói không đầu không đuôi như vậy. Chu Gia Di và Chu Diêu đều ngẩn người. Cô đúng là có thủ đoạn thật đấy. Dỗ dành Tưởng Triệu răm rắp nghe theo. Cô nói gì anh ta cũng nghe. Chu Diêu cuối cùng cũng hiểu cô ta đang nói gì rồi. Khúc Thục Nam gây chuyện là chuyện Tưởng Triệu đưa tôi về nhà hôm đó. Câu anh sẽ bắt cô ta xin lỗi là thế nào rồi? Cô nhếch môi, tâm trạng rất tốt. Chu Gia Di đứng bên cạnh không nghe nổi nữa. Tất cả là do cô tự chuốc lấy thôi. Trong thời gian này cô đã có vô số cơ hội để hối hận, nhưng lại cứ làm cho mọi chuyện trở nên khó coi nhất. Muốn trách thì hãy trách chính mình ấy. Ánh mắt Khúc Thục Nam quét qua Chu Gia Di với vài phần đố kỵ đến điên cuồng. Nếu nói Chu Diêu dùng cái mặt đó để quyến rũ người ta, thì Chu Gia Di dựa vào cái gì chứ? Cùng lắm chỉ gọi là trông thanh tú thôi. Dựa vào đâu mà dám tranh giành người đàn ông của tôi? Chu Gia Di, cô có tư cách gì mà nhảy nhót trước mặt tôi? Đừng tưởng gả vào nhà họ Uông là có thể diễu võ dương ngoài trước mặt tôi nhé. Trước đây không bằng tôi, sau này cũng đừng hòng bằng được tôi. Chu Gia Di tức nghẹn người, định mắng lại ngay lập tức, nhưng bị Chu Diêu ngăn lại. Cô nói đúng đấy, Gia Di của thực không bằng cô, nhưng biết sao được. Số em ấy tốt mà, chính là gả vào nhà họ Uông, chính là con dâu thủ trưởng đấy. Sau này người trong đại viện gặp mặt đều phải nể ba phần. Biết sao được, số em ấy tốt hơn cô nhiều,
Nhà họ Khúc tìm đủ mọi cách hãm hại. Chẳng qua là vì thèm khát cái danh con dâu thủ trưởng này thôi. Gả vào nhà họ Uông thì đã sao? Cũng chỉ là một vị thủ trưởng thôi mà. Sau này tôi gả cũng không kém hai người đâu. Có gì mà đắc ý chứ. Đàn ông tốt sau này còn đầy ra đấy. Vậy chúc cô sớm tìm được người đàn ông tốt nhé. Khúc Thục Nam thầm thề trong lòng. Tôi nhất định phải tìm một người đàn ông còn tốt hơn cả Uông Nghị nữa, để vỗ vào mặt Chu Gia Di một vố đau điếng. Từ nhỏ cô ta đã dưới chân mình rồi, sau này chắc chắn cũng sẽ như vậy thôi. Hai người quay lại chỗ ngồi. Chu Gia Di vô cùng hả dạ. Anh Diêu à, vẫn là chị lợi hại nhất, biết cách làm cô ta tức nổ đom đóm mắt. Đúng rồi, cô ta nói xin lỗi ở đại viện là sao thế? Chẳng lẽ lại xin lỗi giống như Lưu Thúy lần trước à? Nếu thật vậy thì em đảm bảo hôm đó sẽ là người đầu tiên có mặt. Còn phải mang theo máy ảnh nữa, chụp lại cái bộ dạng xin lỗi đó của cô ta. Sau đó rửa ra mấy tấm để trong túi. Mỗi lần cô ta định nhảy nhót là lại lôi ra xem coi còn dám kiêu ngạo nữa không. Ha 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 ha. Lưu Thúy từ sau khi xảy ra chuyện đó bị người ta chỉ trỏ bàn tán khắp đại viện. Chẳng bao lâu sau, chồng cô ta đã đưa cô ta và con về quê rồi. Tưởng Triệu cũng không nói rõ với chị lắm, nhưng nghe lời Khúc Thục Nam thì chắc là ý đó đấy. Bên này, Tiểu Ngô đã cầm tờ kết quả bước về phía hai người. Đồng chí Chu, tôi đã lấy được kết quả rồi. Lát nữa sẽ đưa cho chỉ huy. Bây giờ tôi đưa hai người về nhé. Anh Ngô, hôm nay không cần anh đưa đâu. Chúng em định đi ăn canh lòng cừu rồi mới về. Ăn xong em sẽ đưa anh Diêu về ạ. Tiểu Ngô không ở lại thêm nữa, cầm kết quả về báo cáo công tác. Hai người thấy thời gian cũng hòm hòm rồi, mới đứng dậy đi ra cổng bệnh viện. Hai người vừa bước ra khỏi cổng, còn chưa kịp đi xa, bỗng nghe thấy bên trong truyền đến tiếng khóc mắng. Trời đất ơi, cái bệnh viện rách nát gì thế này? Con trai tôi sao có thể không sinh nở được cơ chứ? Chắc chắn là bệnh viện các người có vấn đề rồi. Chỉ vì bác sĩ nói người đàn ông không thể sinh con, không ngờ tới bà già đó lại ăn vạ bác sĩ như vậy. Người phụ nữ này chính là mẹ chồng của Tống Bội Ngọc. Vị bác sĩ bên cạnh bị bà ta tù máu không cho rời đi. Chồng của Tống Bội Ngọc là Phương Uy nhíu mày lôi bà ra. Mẹ à, mẹ buông ra trước đã, chuyện này không liên quan đến bác sĩ đâu. Bác sĩ cũng nói rồi, cậu mau bảo mẹ dậy đi, kiểm tra. Kết quả thế nào thì là như thế đó thôi, chúng tôi không làm giả kết quả đâu. Nếu bà không tin, có thể đưa anh ấy sang bệnh viện khác kiểm tra xem. Kết quả cũng sẽ y như vậy thôi, tôi nói gì cũng không chấp nhận được đâu. Con trai tôi mới là người không sinh được sao? Như vậy chẳng khác nào vỗ vào mặt nhà họ Phương tôi chứ. Bà ta buông bác sĩ ra ngay rồi lao đến trước mặt Tống Bội Ngọc, chỉ vào mặt cô ta mắng xối xả. Có phải cô không? Cô đã thông đồng với bác sĩ rồi đúng không? Cố tình làm kết quả kiểm tra cho thấy con trai tôi không sinh được. Cái đồ đàn bà độc ác này. Chu Gia Di tức nghẹn người, cái bà già này. Xem hôm nay tôi có dạy dỗ bà ta không? Định lao ra bèn bị Chu Diêu kéo lại, bảo cô ấy đừng kích động quá, chúng ta qua đưa Bội Ngọc rời đi thôi. Còn chuyện khác đừng can thiệp vào làm gì, dù sao đây cũng là việc riêng của nhà họ, phải để cô ấy tự mình xử lý thôi. Cơn nóng giận của Chu Gia Di nguôi ngoai vài giây, gật đầu, em biết rồi. Cho dù em có giúp Tống Bội Ngọc hả giận đi nữa, giải quyết được vấn đề trước mắt rồi, nhưng Tống Bội Ngọc vẫn phải về sống tiếp mà. Biết đâu bà già này sẽ thù hằn, càng hành hạ Bội Ngọc hơn nữa. Lý Mai vẫn đang làm loạn lên, cứ lại nhảy mãi không thôi. Chẳng qua là không chịu thừa nhận kết quả kiểm tra của bệnh viện, sợ con trai mình không sinh đẻ được. Chu Gia Di đưa Tống Bội Ngọc ra ngoài, nói với chồng của Tống Bội Ngọc một câu, tôi đưa Bội Ngọc đi trước nhé, anh lo mà xử lý chuyện nhà anh cho xong đi. Ba người cùng rời khỏi bệnh viện. Chu Gia Di không biết gặp trường hợp này thì phải an ủi như thế nào cho phải. Hai người tìm một chỗ vắng vẻ để Tống Bội Ngọc ngồi xuống. Tống Bội Ngọc cúi gằm đầu xuống, đôi vai cô rung rẩy liên hồi. Một lát sau bỗng òa lên khóc nức nở, làm Chu Gia Di giật mình một cái, vội vàng an ủi Bội Ngọc. Kết quả bệnh viện chẳng phải đã nói rõ rồi sao? Là do vấn đề của chồng cậu mà. Cậu đã được rửa sạch oan ức rồi nhé. Sao còn khóc lóc thế này nữa? Khóc một hồi lâu thật lâu, Tống Bội Ngọc cuối cùng cũng ngừng lại được. Cô lau sạch nước mắt trên mặt, giọng điệu vô cùng bi thương. Tôi khóc cho cái sự nhu nhược của chính mình. Đã chịu bao nhiêu uất ức suốt bao nhiêu năm qua. Tôi khóc vì mình không có não, chẳng nghĩ ra sớm việc bắt Phương Uy đi kiểm tra, làm tôi mang tiếng là không biết đẻ trong nhà suốt bấy lâu. Bây giờ mọi chuyện đã sáng tỏ rồi, những chuyện cũ cứ để nó qua đi thôi, sẽ không còn ai nói xấu cậu được nữa đâu. Chu Diêu an ủi cô ấy, đúng vậy đấy, người không đẻ được đâu phải là cậu đâu, để xem sau này mẹ chồng cậu còn dám làm khó cậu nữa không. Từ nay tôi sẽ ngẩng cao đầu mà làm người, để xem ai còn dám làm tôi bực mình nữa đây. Khóc một trận đã đời xong, Tống Bội Ngọc nhanh chóng nghĩ thông suốt mọi chuyện. Đi thôi, hôm nay tôi mời hai người đi ăn tiệm, không ai được khách sáo với tôi đâu đấy. Muốn ăn gì cứ gọi thoải mái vào, cứ coi như là bữa tiệc chúc mừng cho tôi đi. Ba người cuối cùng quyết định đi ăn canh lòng cừu. Ba người dạo chơi thêm một lúc rồi mới đi về đại viện. Về đến nhà, trong sân có thêm một cô gái nhỏ, trông dáng vẻ khoảng chừng 20 tuổi, mặc một bộ đồ vải thô giản dị. Cả hai đều ngẩn người ra, theo bản năng tưởng là mình đi nhầm nhà rồi. Ai ngờ cô gái đó vừa nhìn thấy hai người, liền nhanh nhảu bước về phía họ ngay. Cô chắc là đồng chí Chu phải không ạ? Cô xinh đẹp quá đi mất. Cháu là bảo mẫu do anh Tưởng thuê đến đây ạ. Cháu tên là Cát Tình. Nhanh vậy sao? Cát Tình mỉm cười không nói gì thêm, nhìn chằm chằm vào mặt Chu Diêu đến mức ngẩn ngơ. Chiều nay cháu mới vừa tới nơi, lúc nãy dọn dẹp ở trong phòng. Cháu có thấy ảnh của hai người rồi ạ.
nên có thể nhận ra Chu Diêu ngay lập tức. Lúc đầu cứ tưởng trong ảnh đẹp là do trang điểm thôi, không ngờ người thật bên ngoài còn lộng lẫy hơn nhiều. Cháu nhìn đến mức ngay cả người ra luôn. Tống Bội Ngọc vốn dĩ đã định rời đi rồi, nhưng Chu Diêu giữ cô lại uống trà nên cô mới ở lại thêm chút nữa. Tống Bội Ngọc đứng bên cạnh thầm đánh giá người trước mặt. Tiếc là cô bé này trông cũng trắng trẻo đấy. Không hẳn là quá xinh đẹp, nhưng tuyệt đối cũng không hề xấu chút nào. Quan trọng là tuổi đời còn quá trẻ. Thế này thì làm bảo mẫu sao được nhỉ? Em gái Cát Tình à, chị thấy em còn trẻ thế này. Đã làm nghề này được mấy năm rồi? Đây là năm thứ 2 em làm nghề này rồi ạ. Em là sinh viên tốt nghiệp hệ cao đẳng đấy ạ. Chuyên ngành em học chính là điều dưỡng. Lúc anh Tưởng thuê em qua đây chính là vì thấy em có cả chứng chỉ điều dưỡng nữa, chủ yếu là để chăm sóc đồng chí Chu đang mang thai thôi ạ, nên anh ấy mới mời em về đây. Đúng là chuyên môn hóa có khác thật, hóa ra bảo mẫu thời nay cũng phải thi lấy chứng chỉ hả Bội Ngọc? Chu Diêu không khỏi ngạc nhiên, thực ra cô cũng không có ý gì đặc biệt cả, chỉ là cảm thán bảo mẫu bây giờ cũng có tiêu chuẩn cao. Trước đây ở dưới quê, chị chỉ nghe người thành phố nói chuyện thuê bảo mẫu thôi. Đến lượt mình thì đây mới là lần đầu tiên đấy, nên không khỏi thấy hơi mới lạ một chút. Nhưng lời này khi lọt vào tai Cát Tình lại bị hiểu theo một tầng nghĩa hoàn toàn khác. Cô ta gượng gạo nở một nụ cười, cháu cũng chẳng biết là tại sao nữa. Bình thường mọi người gọi cháu là bảo mẫu thì cháu chẳng thấy gì, nhưng lời này thốt ra từ miệng Chu Diêu lại thấy đặc biệt chướng tai. Tống Bội Ngọc thực ra muốn nhắc Chu Diêu một câu, bất kể là tốt nghiệp cái gì đi nữa thì đã là một bảo mẫu rồi thì cũng nên bắt đầu từ thời gian thử việc trước đã. Nếu cảm thấy không hợp thì sau này hãy đổi người khác. Nhưng ngặt nổi Cát Tình lại đang đứng ngay cạnh đó, hơn nữa thấy Chu Diêu cũng có vẻ khá thích cô bé này. Chu Diêu bảo Cát Tình ngồi xuống cùng trò chuyện. Cát Tình cũng không hề giấu giếm gì cả, kể hết tất tần tật tình hình của mình ra luôn. Năm nay 25 tuổi rồi, vừa mới đính hôn xong, đối tượng là một thợ điện. Đã có 1 năm kinh nghiệm làm việc rồi ạ. Công việc trước đó là phục vụ cho một vị giám đốc. Nghỉ việc là vì người đàn ông đã đính hôn đang ở vùng này. Thấy cô ta ăn nói cũng có chừng mực, danh mạch, trong lòng Chu Diêu càng thêm phần hài lòng. Tống Bội Ngọc nghe nói cô ta đã đính hôn rồi, cũng thấy hơi yên tâm phần nào cho bạn mình. Chu Diêu trông thì có vẻ trầm tĩnh và có đầu óc đấy, nhưng thực ra đối với những người thân cận bên mình thì lại chẳng hề có chút phòng bị nào cả. Dù sao cũng là bảo mẫu đã đính hôn rồi mà, chắc cũng chẳng thể gây ra sóng gió gì lớn được đâu. Với lại còn có chỉ huy Tưởng ở đó nữa cơ mà. Chu Diêu cũng không thể nào chịu thiệt được đâu. Sau khi đã tìm hiểu xong xuôi tình hình, cô tạm biệt Chu Diêu để ra về. Việc nhà người khác dù sao cũng chẳng đến lượt mình lo quá nhiều, nhưng việc nhà mình thì có không muốn lo cũng chẳng thoát được đâu. Đừng vì mấy chuyện không đâu mà bực mình nữa nhé. Bây giờ cậu mới là nhất đấy anh Diêu à. Anh Diêu à, đàn ông đôi khi chẳng dựa vào được đâu. Sau này chúng ta hãy cùng thi vào một trường đại học nhé, làm bạn học của nhau được không? Cát Tình đứng bên cạnh nghe thấy thế thì không nhịn được mà liếc nhìn sang Chu Diêu một cái. Trong lòng cô ta dâng lên một cảm xúc thật khác lạ. Một người đàn ông ưu tú như anh Tưởng đây, mà vợ hóa ra lại là một người mù chữ sao? Sau khi Tống Bội Ngọc đã rời đi rồi, Chu Diêu lại trò chuyện tiếp với Cát Tình một lát nữa. Thế này đi, tính theo tuổi tác thì chị nhỏ hơn em đấy, chị sẽ gọi em một tiếng chị Tình nhé. Tưởng Triệu thì lại lớn tuổi hơn em đấy, em cứ gọi Tưởng Triệu là anh Tưởng được không? Như vậy được không nhỉ? Được chứ em Chu à. Em cứ nghỉ ngơi một chút trước đi đã nhé, tầm này chắc là lát nữa anh Tưởng cũng sắp về rồi đấy. Để chị đi vào nấu cơm trước đã nào. Em muốn ăn món gì không? Chị cứ làm đại món gì đó cũng được ạ. Em ăn gì cũng được hết. Cát Tình gật đầu rồi đi vào. Chu Diêu ngồi thong thả trong sân nhà, xem lại đống chiến lợi phẩm buổi chiều của mình. Cô đặc biệt lấy ra một chiếc gương để soi mình. Nhìn kỹ gương mặt xinh đẹp ở trong gương, cô nàng điệu đà mỉm cười nhẹ một cái. Đúng là trông mình cũng xinh thật đấy chứ. Lại lôi thỏi son môi ra nữa, tỉ mỉ dặm lại chút son trước gương soi. Đúng lúc này thì Tưởng Triệu đã về tới nhà rồi. Chu Diêu đứng dậy bước nhanh về phía anh ngay. Chồng ơi, anh xem em có đẹp không này? Vừa tô son xong thì một giọng nói bỗng ngắt lời hai người. Anh Tưởng, anh đã về rồi ạ. Cơm nước cháo đã nấu sắp xong rồi ạ. Chỉ một lát nữa là có ngay thôi ạ. Cát Tình xuất hiện thật đúng lúc đúng chỗ. Đôi mắt cậu ta liếc nhanh qua Tưởng Triệu rồi nhìn đi chỗ khác, nhưng lại không kìm được mà cứ muốn nhìn tiếp. Người đàn ông dáng người cao giáo, chân dài, vừa đi làm về vẫn còn đang khoác trên mình bộ quân phục, toàn thân tỏa ra khí chất lạnh lùng chờ có lại gần. Nhưng chính cái vẻ cao ngạo và lạnh lùng đó của anh lại khiến người ta cứ muốn nhìn thêm một cái nữa thôi. Hai mẹ con người thân cuối cùng cũng phải làm kiểm điểm ở đại viện, vì muốn con gái mình gả được vào hào môn giàu sang mà người mẹ lại bắt cậu ta đi làm mẹ kế trong. Nối tiếp tập trước. Sau khi ăn tối xong xuôi, Chu Diêu yên tâm nằm thong thả trên giường đọc sách. Một lát sau Tưởng Triệu bưng một chậu nước ấm đi vào. Chu Diêu được ngâm chân nước nóng, cả người thư giãn hẳn ra. Thật là dễ chịu quá đi mất thôi. Cảm ơn chồng yêu của em nhé. Sao lúc này anh không để chị Tình đi đổ nước cho? Anh chỉ thích được hầu hạ bà xã nhỏ nhà mình thôi mà. Để người khác hầu hạ em thì anh chẳng yên tâm chút nào đâu. Phải tự tay anh làm thì mới được cơ. Anh thật là đáng ghét quá đi mất thôi. Sao mà anh lại mất giá thế này không biết nữa. Nhớ lại mấy ngày đầu chúng mình mới cưới nhau ấy, Tưởng Triệu trong lòng em chẳng khác gì thú dữ cả đâu. Ai dè quen hơi rồi mới thấy khác biệt lớn đến thế này cơ chứ. Đôi khi ấy mặt em thấy là con người ta vẫn nên giữ chút khoảng cách với nhau thì hơn. Khoảng cách mới tạo nên vẻ đẹp của con người được chứ. Người đàn ông nghe thế cũng chẳng hề thấy giận dỗi gì. Anh gái gãi nhẹ vào lòng bàn chân của cô. Anh mà lại không có giá trị gì đâu nhé. Có giá chứ, anh có giá làm đây nhé. Biết lỗi của mình chưa hả? Biết lỗi rồi, nói vài câu ngọt ngào đi rồi anh sẽ tha cho em. Tưởng Triệu nhà mình là người đáng giá nhất trên đời, là người chồng tốt nhất trên cái thiên hạ này luôn đó. Em yêu anh nhiều nhất luôn đó nha. Cầu xin chỉ huy Tưởng hãy tha cho em lần này đi mà. Cô đổi giọng nũng nịu vô cùng đáng yêu. Cát Tình đang ở trong căn phòng bên cạnh đó, thỉnh thoảng lại nghe tiếng đùa giỡn từ bên kia truyền tới. Trong lòng cô ta dâng lên một nỗi ngưỡng mộ. Hôm nay là lần đầu tiên cô ta thấy chỉ huy Tưởng đấy. Cứ tưởng chỉ huy ở nhà cũng giống hệt như lúc ở đơn vị cơ. Ai ngờ đâu trước và sau lại cả việc rửa chân cho vợ mà cũng tự mình làm đấy. Trong lòng cô ta ngưỡng mộ đến mức không nói nên lời luôn.
Giá mà sau này mình cũng tìm được một người đàn ông như chỉ huy Tường đây thì tốt biết mấy cơ chứ. Mình vốn là sinh viên đại học đầu tiên của cả cái nhà này. Tuy rằng chỉ là hệ cao đẳng mà thôi, nhưng dù sao thì cũng vẫn là một sinh viên đại học. Còn có 2 đứa em trai và 1 đứa em gái nữa. Em trai mình cũng đã đến cái tuổi phải lấy vợ rồi cơ đấy. Mẹ chẳng hài lòng vì mình đi học đã tốn bao nhiêu là tiền nên mới đặc biệt dùng cái mác sinh viên của mình hiện tại để tìm cho mình một gã nhà giàu ở dưới quê kia. Mục đích chính là để đòi thêm sính lễ cho em trai lấy vợ thôi, dù trong lòng chẳng hề muốn chút nào đâu. Nhưng vì mẹ quá mạnh mẽ và độc đoán, chẳng hề cho mình có lấy một cơ hội nào để nên mình đành phải chấp nhận cái số phận này thôi. Nghe đâu cuối năm nay là mình phải kết hôn. Mình thấy chuyện đó cũng chẳng có gì to tát lắm đâu. Từ sau khi gặp Tưởng Triệu ngày hôm nay rồi thì chẳng kìm lòng được mà đem người đã đính hôn ra so sánh ngay. Người đó trông chẳng đẹp trai bằng một góc của Tưởng Triệu cả, cũng chẳng có tiền đồ gì bằng được Tưởng Triệu hết, không bao giờ tinh tế được như cách Tưởng Triệu làm cả. Thật sự là cháu chẳng dám nghĩ tới cái cảnh đó nữa đâu. Nếu hôm nay Tưởng Triệu là người dựa chân cho cháu thì chắc là cháu sẽ thấy hạnh phúc biết nghe tiếng động ở phòng bên cạnh đã bắt đầu im ắng dần rồi. Cát Tình mang theo nỗi uất ức đầy lòng mà đi ngủ. Có không quan tâm đi chăng nữa thì cũng chẳng ích gì đâu. Bây giờ thì Tưởng Triệu cũng đã kết hôn mất rồi cơ mà. Đến cả con cái cũng sắp có rồi kia kìa. Cháu chỉ có thể đứng từ xa mà ngưỡng mộ người ta thôi. Sáng sớm tinh mơ, Cát Tình đã dậy chuẩn bị. Vừa nhìn thấy anh bước ra sân, liền vui vẻ cất tiếng chào. Anh Tưởng ạ. Bữa sáng ngày hôm nay có món bánh nhân thịt xong ngay bây giờ đây ạ. Thôi không cần đâu ạ. Mọi người cứ tự nhiên mà ăn đi nhé. Tôi có việc phải đi trước đây rồi ạ. Tôi có vài lời muốn dặn dò cô. Cát Cầm hơi ngẩn người. Ở nhà chúng tôi, cô không cần quá gò bó. Tôi mời cô đến là để chăm sóc mọi thứ cho đồng chí Chu. Mọi việc cứ lấy cảm nhận của cô ấy làm ưu tiên những chuyện của cô ấy trước. Còn về phần tôi, cô có thể trực tiếp ngó lơ. Không cần vì cân nhắc tôi mà đặc biệt dậy sớm làm bữa sáng. Cũng không cần giúp tôi làm mọi gì cả. Mọi việc tôi đều thích tự thân vận động. Quần áo của tôi, nhà bếp của tôi đều có thể tự mình dọn dẹp. Ngày thường cũng không cần chăm sóc tôi. Cứ coi như tôi không tồn tại là được. Chỉ cần chăm sóc tốt cho đồng chí Chu là được rồi. Cô yên tâm, tiền lương của cô sẽ không bị trừ dù chỉ nửa phân. Cứ làm theo yêu cầu của tôi. Các Cầm đứng bên cạnh lắng nghe, đôi bàn tay nắm chặt lại. Vâng. Tưởng Triệu không ăn sáng ở nhà. Nói xong yêu cầu của mình, anh trực tiếp đi làm luôn. Các Cầm nhìn theo bóng dáng người đàn ông rời đi, nghĩ đến những lời anh vừa nói. Trong lòng cô ta cảm thấy trống rỗng. Đúng ra thì mình nên vui mới phải. Nhưng nghĩ đến việc sau này ngay cả quan tâm anh ấy cũng không được làm, lại thấy hơi buồn. Cô ta liếc nhìn về hướng phòng ngủ. Chu Diêu vẫn còn đang ngủ. Thật không hiểu nổi, cùng là phụ nữ như nhau, tại sao chị ta lại tốt số đến thế? Chẳng lẽ chỉ vì trong bụng chị ta đang mang thai con của Tưởng Triệu sao? Hôm nay Chu Diêu không ngủ nướng quá muộn. Tưởng Triệu rời đi chưa đầy nửa tiếng là cô đã dậy rồi. Chu Diêu vừa ăn sáng vừa khen, ăn từ từ thôi. Nếu chị thích thì mai em lại làm tiếp. Bỗng nhiên nghe thấy mấy tiếng rè rè của dòng điện. Ngay sau đó là tiếng loa phát thanh truyền tới. Mời toàn thể người nhà trong khu gia đình tập trung tại khán đài. Chu Diêu chăm chú nghe xong, nói với Cát Cầm, đợi em đi thay bộ quần áo đã. Lát nữa dắt chị đi xem kịch. Cát Cầm ngơ ngác, xem kịch gì cơ? Lát nữa chị sẽ biết thôi. Hai người vừa đi ra đến cửa thì đụng mặt Chu Gia Di. Cô ấy đang chạy lon ton về phía này, trên tay còn cầm một chiếc máy ảnh thật. Tớ cứ tưởng cậu nói đùa thôi chứ. Sao lại làm thật thế này? Chứ sao nữa, ân oán giữa hai ta lâu lắm rồi. Tớ phải ghi lại khoảnh khắc thiêng liêng này. Chu Gia Di nhìn thấy cô gái lạ đứng bên cạnh, không nhịn được hỏi, mẹ tôi là mẹ chồng tôi giới thiệu qua đúng đó. Chu Gia Di nói thêm. Các Cầm lập tức hiểu ra, gật đầu chào hỏi. Đi thôi, đừng nói nữa, chúng ta mau đi thôi. Muộn là không chiếm được hàng đầu đâu. Tại khán đài đã có không ít người đến về chuyện nhà họ. Sóng gió lần này cuối cùng cũng có lời giải đáp từ Thục Nam và từ Mỹ Vân, thay phiên nhau đứng trên đài đọc bản kiểm điểm. Các Cầm cũng nhân dịp này cuối cùng cũng hiểu rõ ngọn ngành sự việc, trong lòng không khỏi kinh ngạc. Hóa ra trong đại viện này lại còn nhiều chuyện mà mình không biết đến thế. Xong xuôi từ Thục Nam đi xuống từ khán đài, nước mắt vẫn không ngừng rơi. Từ Mỹ Vân cũng chẳng khá khẩm hơn là bao, nhưng vẫn cố gắng an ủi con gái. Thục Nam mẹ sẽ tìm cho con một nhà chồng khác, đảm bảo tốt hơn cả nhà họ Uông và Tưởng Triệu. Đến lúc đó để nhà chồng đòi lại công bằng cho con. Thấy con gái vẫn còn đau lòng, Từ Mỹ Vân cẩn thận hỏi từ Thục Nam, mấy ngày trước có ông chủ muốn làm quen với con lại không? Tuy người ta là rổ giá gặp lại, tuổi tác cũng hơi lớn một chút, nhưng con phải biết rằng người ta có tiền, sau này con gả qua đó không lo ăn mặc. Ông chủ đó là nhà cung cấp cho quân khu đại nói là địa vị cao hơn Tưởng Triệu và Uông Nghị, nhưng ít nhất cũng không bị họ đè đầu cưới cổ. Con có muốn cân nhắc chút không? Nghĩ đến gã đàn ông bóng dầu đó là cô ta đã thấy buồn nôn. Cô ta chậm rãi lắc đầu, cái đứa trẻ này sao lại bướng bỉnh thế chứ? Bây giờ không phải lúc con làm mình. Con không nhìn thấy sao? Vừa nãy ở dưới khán đài và Chu Diêu đắc ý đến mức nào, đặc biệt là cái cô Chu Gia Di đó, còn cầm máy ảnh chụp lia lịa nữa. Con thật sự cam tâm bị cô ta dẫm đạp dưới chân cả đời sao? Nhưng từ Thục Nam vẫn còn do dự, đừng như Nhị gì nữa. Đầu óc con phải tỉnh táo lại đi. Tình hình hiện tại, mau chóng tìm lấy một người có tiền mới là chuyện sau này. Nếu con gả đi rồi, có gặp chuyện gì, nhà chồng chắc chắn sẽ đứng ra giúp đỡ. Chẳng lẽ con sợ hai đứa bọn họ sao? Từ Thục Nam đã dao động. Hiện giờ trong đại viện này, Tưởng Triệu và Uông Nghị chúng ta đều không đụng vào được, trừ phi tìm được một chỗ dựa lớn hơn. Thấy con gái đã xuôi xuôi,
Từ Mỹ Vân bồi thêm hay là thế này? Không khác mẹ hẹn người ta ra cho các con tìm hiểu nhau thêm nhé. Được ạ, con cũng tự biết bản thân bây giờ chuyện môn đăng hộ đối. Người ta chắc chắn là không coi trọng con nữa. Cứ kén chọn mãi con cũng sợ mình không gả đi được. Người phụ nữ vừa mới đến nhà Chu Diêu làm bảo mẫu lại nảy sinh ý đồ không hay với Tưởng Triệu. Tiết tập trước, ngày tháng cứ thế trôi qua, cái thai ngày một lớn dần. Hay là cậu nghỉ ngơi chút đi, tớ thấy sức khỏe vẫn là quan trọng nhất. Tống Bội Ngọc kể từ lần đó về nhà đã kiên quyết yêu cầu gửi ba mẹ chồng vô lý, không thì ly hôn. Phương Uy không còn cách nào khác, đành phải làm theo yêu cầu của cô ấy. Ba ra đó có lăn lộn ăn vả cũng vô dụng, không còn mẹ chồng cản trở. Bội Ngọc dồn hết tâm trí vào việc học tập. Cậu không biết đâu, bây giờ một ngày tớ ngủ tới 10 tiếng đồng hồ, chẳng cần nghỉ ngơi gì thêm nữa, chỉ là dễ thấy mệt thôi. Chu Diêu thở dài, sau này cậu mang thai không có cơ hội đó rồi. Tớ và Phương Uy đã bàn bạc với nhau, sau này có lẽ sẽ nhận nuôi một đứa trẻ. Chu Diêu cau mày, chuyện của Phương Uy tớ có nghe qua, không phải là hoàn toàn không thể sinh, chỉ là tỷ lệ hơi thấp một chút thôi. Phải phối hợp với bác sĩ để điều trị. Đừng nản lòng, chuyện này ai mà nói trước được chứ. Hơn nữa cậu bây giờ vẫn còn trẻ mà. Bội Ngọc lắc đầu. Thấy tâm trạng cô ấy không tốt, Chu Diêu chuyển chủ đề. Mấy ngày trước tớ có mua mấy quả trái cây thời thượng gọi là xoài. To chừng này này, ngọt lắm, cậu cũng nếm thử nói đi. Xong cô quay người gọi Cát Cầm đang ở phòng khách. Chị Cầm giúp em gọt của xoài với, để cho Bội Ngọc nếm thử. Đừng mà, cậu cứ giữ lại mà ăn. Bội Ngọc đắt tiền thế này cũng gọi ra phòng khách. Chị Cầm ơi, đừng phiền phức thế, em không ăn đâu. Tổng cộng cũng chẳng còn mấy của, chỉ còn lại của cuối cùng cho cậu nếm thử thôi. Cậu cứ ăn đi, không được từ chối. Chị Cầm gọt nó ra đi, chúng ta cùng nếm thử. Tống Bội Ngọc không từ chối nữa, không nhịn được dặn dò, anh Diêu này, sau này lúc sinh con cần dùng nhiều tiền lắm, đừng có tiêu xài hoang phí quá, phải tính toán cho tương lai nữa. Yên tâm đi, bây giờ tớ tiêu nhiều thì sau này sẽ kiếm lại nhiều. Đợi chúng ta tốt nghiệp đại học tự tìm việc làm lại rồi, thiếu chút tiền này sao? Dù sao thì tớ cũng rất tự tin vào bản thân, sau này chuyên ngành và công việc tớ đều tính kỹ cả rồi. Trò chuyện một lát, Chu Diêu thấy xoài vẫn chưa đi về phía phòng khách. Chị Cầm, xoài chị gọt chưa? Em xin lỗi, em vừa bận việc khác nên quên mất. Vậy bây giờ chị gọt luôn đi, ba người chúng ta cùng ăn thử. Nếu không là nó chui hết vào bụng em đấy. Các chị đến cái vị cũng chẳng được nếm. Cát Cầm ấp úng. Cô Chu này, của xoài này anh Tưởng cũng hay là đợi anh ấy về rồi cùng ăn luôn. Không cần đâu, cứ gọt luôn bây giờ đi, lần sau mua lại là được mà. À, vâng. Chu Diêu quay lại từ phòng khách. Tống Bội Ngọc thu lại suy nghĩ, vừa nãy chắc chị bây giờ chị ấy đi gọt rồi. Đợi thêm một lát nữa. Tống Bội Ngọc mỉm cười gật đầu. Khoảng cách từ phòng khách ra sân không quá xa, hai người họ nói chuyện trong phòng khách. Mình nghe thấy rõ mồn một. Sao Cát Cầm lại không nghe thấy chuyện gọt xoài chứ? Anh Diêu, chị Cầm nhà cậu đến cảm thấy gần 1 tháng rồi nhỉ? Có quen không? Cô ấy muốn nhắc nhở Chu Diêu, trong thời gian thử việc có thể xem xét kỹ vấn đề đi hay đầu như cả một thóc. Quen chứ, chị Cầm nấu ăn ngon lắm, một ngày 3 bữa. Bữa nào cũng không trùng lặp. Tớ lâu lắm rồi không ăn cơm căn cứ. Nếu biết trước có bảo mẫu sướng thế này, tớ chắc chắn đã bảo Tưởng Triệu tìm cho từ lâu rồi. Tống Bội Ngọc định nói lại thôi. Có lẽ là mình quá nhạy cảm rồi. Chu Diêu mới là chủ nhà, chỉ cần Chu Diêu thấy vui và hài lòng thì công việc của Cát Cầm là thành công rồi. Cô ấy mỉm cười không nói thêm gì nữa. Xoài nhanh chóng được mang lên. Cát Cầm cầm miếng xoài trong tay, tâm trạng phức tạp. Quả xoài này là mình và Chu Diêu cùng tổng cộng mua 5 quả. Chu Diêu thích ăn ngọt, mỗi ngày ăn 1 quả, chỉ còn lại của cuối cùng thôi. Hôm qua còn rêu rao là muốn để dành cho anh Tưởng về cùng ăn, kết quả bây giờ lại nhịn không được mà bảo gọt ra. Anh Tưởng một miếng cũng chưa được nếm. Chu Diêu không sót chứ mình thì sót thay. Trong 1 tháng đến đây, tôi nhận ra Chu Diêu không chỉ lười, chẳng làm việc gì cả, mà còn ham ăn nữa. Cái gì cũng muốn ăn. Mỗi lần đi dạo phố đều mua một đống đồ ăn, một chút việc cũng không động tay vào. Đến cả quần lót cũng là anh Tưởng giặt cho. Tôi tức phát điên lên được. Đàn ông sao có thể làm loại chuyện này? Nhưng Chu Diêu chẳng hề cảm thấy có gì sai cả. Đừng nói là giặt đồ lót, bình thường bảo anh Tưởng xoa bóp rửa chân, thậm chí ăn cơm thừa cũng là chuyện nhỏ. Chẳng qua là ỷ vào việc mình đang mang thai thôi. Đợi đến khi đứa trẻ sinh ra, cô ta sẽ không còn được thong dong như vậy nữa đâu. Ngày Cát Cầm hết hạn thử việc, vừa hay là tối thứ Bảy anh về, anh thuận tiện mang cả hợp đồng lao động về luôn. Thực sự chắc chắn là cô ấy rồi chứ, không cần đổi người khác sao? Chu Diêu gật đầu. Đúng vậy, chị Cầm nấu ăn ngon lắm. Em chỉ nhớ mỗi chuyện ăn thôi đúng không? Chẳng lẽ anh thấy chị Cầm không ổn sao? Tưởng Triệu im lặng vài giây. Cũng không phải là không ổn. Cát Cầm là người mà Vương Tuệ đặc biệt nói là vào quan hệ ở bệnh viện tìm cho.
có thể chăm sóc Chu Diêu một cách khoa học. Hôm phỏng vấn Cát Cầm đã nói rất rõ ràng, chỉ cần chịu trách nhiệm chăm sóc Chu Diêu hàng ngày là được. Nhưng Cát Cầm này, sự chú ý lúc nào cũng tôi không thích điều đó lắm. Nhưng mục đích ban đầu thuê bảo mẫu là để chăm sóc Chu Diêu thì cũng chẳng còn gì để nói nữa. Không có, chỉ cần em thấy tốt là được. Tưởng Triệu xa xa cái đầu nhỏ của cô. Lát nữa nhân tiện đưa hợp đồng cho Cát Cầm ký luôn. Sau này cô ấy sẽ là một phần của gia đình chúng ta. Vâng ạ. Trong phòng khách, Cát Cầm biết mình đã vượt qua kỳ thử việc, tự nhiên là rất vui mừng. Tôi nhất định sẽ nỗ lực chăm sóc tốt cho đồng chí. Sau này cứ coi đây như nhà mình là được, không cần phải câu nệ. Cát Cầm gật đầu. Đột nhiên nghĩ ra chuyện gì đó. Ngày mai tôi có thể nghỉ được không? Tôi muốn lên thành phố một chuyến. Được chứ, mai chị muốn lên thành phố sao? Vừa hay chúng em cũng đi. Lát nữa Tưởng Triệu lái xe, chị có muốn đi cùng không? Nhìn người đàn ông bên cạnh, kích động gật đầu. Vậy thì phiền anh Tưởng quá. Một ngày nọ ba người nhanh chóng đến huyện thành. Đúng như Chu Diêu dự đoán, Cát Cầm thực sự là đi tìm chồng. Vừa đến cửa bách hóa thì thấy một gã đàn ông tầm hơn 30 tuổi đang chạy tới. Trong lòng Chu Diêu hẫng một nhịp. Tôi thật không ngờ được Cát Cầm trông trắng trẻo sạch sẽ thế kia, mà vi hôn phu lại là một người đàn ông lớn tuổi như vậy. Đầu của gã đàn ông đó còn bị hói mất một nửa. Tiểu Cầm, em đến rồi. Anh đợi em lâu lắm rồi đấy. Tưởng Triệu ở bên cạnh khẽ cau mày. Chào anh. Xưng hô thế nào đây? Tôi họ Quan, đồng chí Tưởng. Chào anh, chào anh. Lúc chuẩn bị tách nhau ra, cô thuận miệng hỏi xem có muốn cùng ăn trưa không? Thôi không cần đâu, nhưng đổi lại là lời cằn nhằn của Quan Quốc Hoa. Tiểu Cầm, em thế này là không hiểu chuyện rồi. Đồng chí Chu có lòng tốt mời chúng ta cùng ăn cơm, chúng ta sao có thể từ chối chứ? Trên bàn ăn, Quan Quốc Hoa nịnh nọt càng dữ dội. Tưởng Triệu nói với Quan Quốc Hoa vẫn đang liên thuyên không dứt. Lúc ăn không nên nói chuyện. Quan Quốc Hoa không có học thức nên nghe không hiểu. Vẻ mặt không mấy tốt đẹp của người đàn ông trước mặt, cũng đoán được là muốn mình im miệng. Gã cười gượng gạo hì hì, trong lòng lại thầm mắng Tưởng Triệu không có tiền đồ. Cái tay Tưởng Triệu này bề ngoài lạnh lùng, mang theo uy quyền, trông thì khá dọa người đấy. Ai mà ngờ được cuối cùng lại là kẻ sợ vợ. Suốt cả bữa cơm toàn hầu hạ phụ nữ không nói, đến một cái nhìn thẳng cũng chẳng thèm cho mình. Vợ là để cưới về nhà hầu hạ mình, đến chỗ anh ta lại coi như tổ tiên mà thờ, chiều chuộng chẳng ra làm sao cả. Chỉ vì có tên trộm cướp bóc khống chế bảo mẫu nhà đá bay tên trộm chạy mất. Bảo mẫu lại càng thêm ngưỡng mộ tôi. Tiết tập trước, gã giả vờ giả vi bảo Cát cho anh bát canh. Tiểu Cầm, Cát Cầm miễn cưỡng đi múc canh trong lòng, cảm thấy phức tạp. Gia đình muốn tôi và Quan Quốc Hoa nguyên nhân như vậy là vì Quan Quốc Hoa đã đưa sính lễ, số sính lễ đó đã mang đi cho hai đứa em trai xây nhà rồi. Quan Quốc Hoa cũng biết điều đó, lúc nào cũng mang chuyện này ra để đe dọa tôi. Hơi tí là nói, em dám không nghe lời anh sao? Cẩn thận anh hủy hôn đấy. Để xem cha mẹ em có trả nổi tiền cho anh không. Mỗi lần như vậy, Cát Cầm lại không thể phản kháng nổi. Thậm chí Quan Quốc Hoa còn biểu dùng chuyện này ép buộc mình phát sinh quan hệ với gã trước. Vốn dĩ tôi đã chấp nhận số phận rồi, nhưng nhìn thấy sự tương phản giữa mình và Chu Diêu trên bàn ăn hôm nay, vẫn cảm thấy thật bẽ bàng. Thậm chí xen lẫn cả sự đố kỵ. Dựa vào cái gì mà một sinh viên đại học như mình lại không gặp được người đàn ông như Tưởng Triệu? Chu Diêu chẳng có học vấn gì, chỉ dựa vào vài phần nhan sắc mà có thể sống cuộc đời như thế này. Quan Quốc Hoa vô tình nói với Tưởng Triệu, vợ dưới quê chúng tôi không kiêu kỳ như thành phố, rất đảm đang, việc nhà gì cũng làm được hết. Ý trong lời nói chính là đang khoe khoang mình mới là chủ gia đình, chứ không giống như Tưởng Triệu bưng trà rót nước thì ra cái thể thống gì. Chu Diêu nghe mà cau mày. Tôi cảm thấy lời này sao cứ như đang nhắm vào mình vậy. Đồng chí Quan, tôi có nghe qua một câu nói cũ thế này. Câu gì? Anh coi vợ mình như người hầu thì anh chính là nô lệ, anh coi vợ mình như hoàng hậu thì anh chính là hoàng đế. Chồng tôi trông đúng là người làm hoàng đế rồi, anh thấy có đúng không? Tưởng Triệu cúi đầu không nói, khóe miệng lại khẽ nhếch lên. Loại người như Quan Quốc Hoa tôi thấy nhiều rồi, căn bản chẳng buồn để tâm đến, một lời cũng chẳng thèm đáp lại gã. Ngờ gã lại dẫm phải đuôi mèo rồi, chẳng trách cô ấy lại muốn cào người. Quan Quốc Hoa lúng túng không tiếp lời nữa. Bàn ăn cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Tôi cũng không muốn nói những lời khó nghe như vậy đâu. Ai bảo cái gã đàn ông này chẳng có chút tinh tế nào cả, lại còn đi chia rẽ tình cảm vợ chồng chúng tôi. Không nhịn nổi. Quan trọng hơn là còn quát tháo. Dựa vào cái gì chứ? Dựa vào cái đầu hói một nửa của gã hay sao? Dựa vào hai cái răng vàng khè lộ ra mỗi khi cười? Thật đúng là không biết xấu hổ. Sau khi ăn xong, bốn người cùng rời đi, tách nhau ra ở cửa nhà hàng. Chu Diêu hỏi chị ấy, hôm nay mấy giờ chúng em đợi chị một lát ở bãi đỗ xe. Đi xe buýt thì mất lâu lắm. Không cần đâu, hôm nay Tiểu Cầm không về, đợi sáng mai tôi mới cho cô ấy về. Quan Quốc Hoa trả lời thay Cát Cầm. Cát Cầm cuối cùng không nhịn được đẩy gã một cái. Quan Quốc Hoa phát hiện mình đã lỡ lời cái gì đó, sờ sờ mũi. Thời đại này quan niệm của mọi người vẫn chưa cởi mở. Nam nữ chưa kết hôn là không được ở cùng nhau.
Chuyện này mà để người ta biết được thì nước bọt của thiên hạ cũng đủ dìm chết người. Quan Quốc Hoa nói buổi tối không về như vậy, không tránh khỏi khiến người ta nghĩ ngợi lung tung. Nhưng điều đó không sai. Trách tôi đã đưa cho nhà cô ấy là vợ mình từ lâu rồi. Vốn dĩ hai người ở hai nơi khác nhau. Kể từ sau khi có được Các Cầm một lần thì không tài nào nhịn nổi nữa. Bảo Các Cầm nghỉ việc đến thành phố Kinh Tây, mục đích chính là để thuận tiện cho mình. Mấy người vừa đi ra khỏi cửa lớn được vài bước, Chu Diêu đang tâm hồn treo ngược cành cây, bỗng nhiên nghe thấy mấy tiếng hô hoán phía đối diện. Bắt lấy tên trộm, bắt lấy tên trộm. Chu Diêu vừa ngước mắt lên nhìn, thấy một gã đàn ông cầm dụng cụ đặc biệt đang lao về phía họ, đang liều mạng chạy về hướng này. Phía sau có mấy anh cảnh sát mặc đồng phục đang đuổi theo. Tưởng Triệu gần như theo bản năng ngay lập tức đẩy Chu Diêu vào trong cửa hàng, đóng cửa lại, không được ra ngoài. Tên tóc vàng muốn tìm người khống chế, thấy Tưởng Triệu đẩy người vào trong nhà hàng, trong lòng nổi cơn thịnh nộ. Tên tóc vàng lao mạnh tới, dụng cụ đặc biệt trong tay đâm thẳng về phía cho mày làm người tốt này. Thân hình Tưởng Triệu nghiêng đi, tên tóc vàng đâm hụt. Tên tóc vàng chắc cũng có luyện qua, thấy một người phụ nữ phía trước bị dọa đến mức không bước nổi đi. Tên tóc vàng tiến lên dùng dụng cụ đặc biệt khống chế, làm một mạch rồi chạy ra phía sau. Cảnh sát đuổi đến khuyên nhủ, đừng kích động, đừng có gì thì bình tĩnh nói. Con tin là người vô tội. Tao tất nhiên biết con tin là vô tội, nếu không tao bắt nó làm gì? Tưởng Triệu trực tiếp hỏi, mày muốn cái gì? Các người đừng ép tao, tao sẽ không động vào cô ta. Nếu không thì tất cả đừng hòng sống. Tên tóc vàng đe dọa, tao muốn rời đi. Tao, kẻ đó phải bay màu. Cho mày rời đi. Bây giờ mày có thể rời đi, tao có thể tiễn mày đi. Hôm nay tao có lái xe đến đây, nếu mày muốn chạy trốn, cách tốt nhất chính là ngồi xe rời đi. Nhưng với thân phận hiện tại của mày chắc chắn không bắt được xe đâu. Tao lái xe đưa mày đi sẽ thuận tiện hơn nhiều. Mày thấy thế nào? Tên tóc vàng cau mày, mày đùa tao đấy à? Nghĩ sẵn đường lui cho tao nữa sao? Xe của tao ở ngay dưới kia. Nếu không tin tao có thể dẫn mày qua đó. Nếu mày thấy tao lừa gạt thì có thể không chấp nhận đề nghị của tao. Tên tóc vàng im lặng vài giây. Tại sao mày lại nghĩ cho tao? Có phải cùng một hội không? Tao không phải nghĩ cho mày, mà là nghĩ cho chính mình. Người mày đang khống chế là bảo mẫu nhà tao, bảo mẫu chăm sóc vợ tao ở cữ. Nếu cô ấy có mệnh hệ gì, tao lại phải đi tìm người khác, phiền phức lắm. Nếu tìm người không bằng cô này, vợ tao lại làm mình làm bậy, cả cái nhà này sẽ không yên ổn được. Hôm nay tao đảm bảo an toàn cho bảo mẫu thì không cần phải tốn công tìm người mới nữa, cũng là bớt việc cho chính mình thôi. Tên tóc vàng dùng dụng cụ đặc biệt chỉ Tưởng Triệu. Tên tóc vàng lôi kéo Các Cầm đi một đoạn đường, thấy nguy hiểm không còn nữa liền buông lỏng. Ôi mệt chết ông đây rồi. Cánh tay cũng mỏi nhừ, lời tên tóc vàng thì thấy cánh tay đau nhói. Dụng cụ đặc biệt trong tay rơi xuống cái keng. Tên tóc vàng hốt hoảng bò dậy, khẩn cấp xuất ra thêm một dụng cụ đặc biệt khác, chạm dùng cánh tay giúp đỡ chặn một nhát dụng cụ đặc biệt. Tên tội phạm cuối cùng cũng bị khuất phục, một cước đá văng tên tóc vàng. Mấy tay cảnh sát phía sau cuối cùng cũng đuổi kịp, đè tên tóc vàng xuống đất. Cái tên này, mày dám lừa tao sao? Đe chặt lấy tên tóc vàng. Một trong số các cảnh sát tặng cho tên tóc vàng một cú đấm trời giáng. Đây là chỉ huy viên của thành phố Kinh Tây chúng tôi đấy. Mày dám giở trò với chỉ huy viên của tụi tao à? Chẳng phải là tự tìm đường bay màu sao? Tưởng Triệu đưa tay đỡ một dụng cụ đặc biệt, nước đỏ chảy ròng ròng. Anh Tưởng, cánh tay của anh đều tại em cả. Hu hu hu, không sao đâu, không phải vết thương gì lớn. Nhưng các khanh lại không nghe lọt tai. Lúc nãy khi tên cướp đâm tới, em sợ muốn bay màu luôn. Là Tưởng Triệu đã đỡ giúp em một dụng cụ đặc biệt. Vị hôn phu của mình gặp nguy hiểm thì bản thân lại chạy mất hút. Anh Tưởng lại giúp đỡ một dụng cụ đặc biệt, sao có thể không cảm động cho được? Chỉ huy viên, tay của anh cần phải xử lý một chút. Ở đồn cảnh sát có sẵn túi y tế. Chúng ta đi thôi. Cảnh sát đặc biệt đến mời anh về đồn. Chu Diêu vừa hay đi tới, tay trái của Tưởng Triệu vẫn đang chảy nước đỏ. Chu Diêu liếc nhìn một cái, hốc mắt đỏ hoe. Không phải chuyện gì lớn đâu, xử lý một chút là được rồi. Thế còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau đi xử lý đi. Đến đồn cảnh sát, Tưởng Triệu xử lý xong vết thương, Chu Diêu mới có thời gian quan tâm đến chị Khanh. Chị Khanh, chị không sao chứ? Các Khanh lắc đầu, ánh mắt mang theo vẻ tội lỗi. Quan Quốc Hoa không biết đã đến từ lúc nào, đang ở bên cạnh nhỏ giọng an ủi các Khanh. Các Khanh không hề phản ứng gì với anh ta. Chu Diêu tức không chịu nổi, nói với Quan Quốc Hoa, anh đến từ lúc nào vậy? Sao lúc nãy không thấy anh đâu nhỉ? Tôi chỉ sợ làm phiền cảnh sát thôi. Tôi nào có gây thêm rắc rối đâu. Chẳng phải đã nhanh chóng bắt được kẻ xấu rồi sao? Người phụ nữ vì để báo đáp ơn cứu mạng của người đàn ông đã làm đồ ăn cho người đó. Không ngờ người đàn ông quay đầu lại đưa cho vợ mình. Nối tiếp tập trước, người chồng đó của chị Khanh đúng là quá đáng thật. Sao có thể bỏ mặc chị Khanh mà chạy chứ? Chẳng có chút trách nhiệm nào cả. Và lại trên bàn ăn còn hiên ngang sai bảo chị Khanh như thế. Tôi nhìn mà thấy tức anh ách. Chu Diêu hậm hực hỏi, anh nói xem, có nên nhắc nhở chị Khanh không? Cái người đàn ông đó không phải hạng người tốt lành gì. Đừng, Tưởng Triệu trực tiếp từ chối. Tại sao? Chị ấy đâu phải kẻ ngốc. Người đàn ông đó tốt hay không chị ấy chẳng lẽ không biết sao? Biết đâu còn có uẩn khúc gì đó mà chúng ta không biết. Đừng để đến lúc có lòng tốt lại làm hỏng việc. Tưởng Triệu xoa xoa khuôn mặt hậm hực của cô. Nếu chị ấy tìm chúng ta giúp đỡ, chúng ta đương nhiên sẽ giúp. Nhưng giờ chị ấy chưa nói gì, nên cứ kệ đi đã. Em đừng nghĩ nhiều như thế.
Nhiệm vụ quan trọng nhất hiện giờ của em là sinh em bé thật an toàn, nghe chưa? Tình hình hôm nay đúng là làm anh sợ muốn bay màu luôn. Chu Diêu gật đầu. Hai người thủ thỉ với nhau. Anh Tưởng, em có làm ít trứng chần này. Cát Khanh bưng bát đi vào phòng khách. Vừa nhìn, đã thấy Chu Diêu đang ngồi trên đùi Tưởng Triệu. Chu Diêu giật mình đứng phát dậy. Có chút ngượng ngùng, Cát Khanh bưng bát bước vào cửa. Anh Tưởng, hôm nay đều tại em. Em có làm ít trứng chần. Anh bị thương nặng như vậy, cần phải bồi bổ thật tốt. Hóa ra Cát Khanh vừa về đã lao vào bếp. Là để nấu ăn. Ánh mắt Chu Diêu dán chặt vào bát trứng chần. Cát Khanh nhìn thấu cô đang thèm ăn, vội vàng nói, anh Tưởng bị thương rồi, cần bồi bổ thật tốt. Giờ vẫn chưa đến giờ cơm, lát nữa em sẽ nấu cơm tối. Em Diêu à, cơm tối em muốn ăn gì? Ngụ ý là bát trứng chần này em đừng có mà động vào. Người đàn ông bên cạnh thấy vậy, trực tiếp đặt bát vào tay cô. Ngắn gọn xúc tích, ăn đi. Em không muốn ăn sao? Tưởng Triệu cưng chiều xoa đầu cô, đúng vậy. Anh không đói, em ăn đi. Cát Khanh bên cạnh không nhịn được. Anh Tưởng, đây là làm cho anh mà. Tưởng Triệu cau mày. Bây giờ tôi chưa đói, để cô ấy ăn thì có vấn đề gì à? Cát Khanh vội vàng lắc đầu. Không vấn đề gì, chị Khanh, chị cứ đi làm việc đi. Hôm nay anh ấy bị thương, có thể tâm trạng không tốt thôi. Cát Khanh buồn bã gật đầu, quay người rời đi. Anh làm sao thế? Tâm trạng không tốt sao? Làm gì có chuyện đó, em ăn phần của em đi, nhanh lên không lát nữa lại nguội mất. Hôm nay anh cứu chị Khanh, giúp đỡ chị ấy. Chị ấy thật lòng lo cho anh đấy. Anh không phải đang giúp cô ta, anh đang tự giúp mình thôi. Cát Khanh bận rộn trong bếp, nghĩ đến bát trứng chần vừa nãy đều chui hết vào bụng Chu Diêu. Càng cảm thấy Chu Diêu không xứng với anh Tưởng, chẳng biết sót người khác chút nào, lại còn suốt ngày cầm bưng nước rót tận mồm. Chị hận không thể coi anh Tưởng như người giúp việc. Đây là việc mà một người phụ nữ nên làm sao. Dù tôi cũng biết mình không xinh đẹp bằng Chu Diêu, cũng biết mình không nên có cảm tình với anh Tưởng. Bình thường tôi luôn tự nhắc nhở bản thân không được hồ đồ, nhưng hôm nay tôi đột nhiên không kìm lòng được nữa. Nhát dụng cụ đặc biệt mà anh Tưởng không tiếc thân mình đỡ cho tôi đã khiến lý trí vốn đang giằng co của tôi thất thế. Đầu óc mách bảo không nên có ý nghĩ như vậy, nhưng về mặt tình cảm chẳng tài nào kiểm soát nổi hành động của mình. Hôm nay Chu Gia Di cầm bài thi của hai người, vẻ mặt đầy phấn khởi. Bội Ngọc, anh Diêu, hai cậu xem này, đây là kết quả thi của các cậu. Anh Diêu, cậu đang mang thai mà vẫn học tốt thế. Tớ thấy hổ thẹn quá đi mất. Có gì mà phải hổ thẹn, thành tích của hai cậu đều rất tốt. Đăng ký thi vào Kim Đại tuyệt đối không thành vấn đề. Đại học Kim Đại ư? Tất nhiên rồi. Thành tích này của hai cậu là do giáo viên lớp ôn thi đại học chấm đấy. Nguyên văn là chỉ cần lúc thi giữ vững phong độ này, chắc chắn là đỗ rồi. Chu Diêu và Bội Ngọc nhìn nhau, cùng nở nụ cười. Chu Gia Di thở dài, hai cậu học giỏi thế, thi đỗ đại học rồi còn học chung một trường. Đến lúc đó tớ sẽ buồn chán đến mức nào đây? Chẳng phải cũng có ngày chủ nhật sao? Cứ làm như không về nữa vậy. Hay là cậu cũng đi thi đi? Tống Bội Ngọc nói, đến lúc đó ba chúng ta cùng đỗ vào một trường đại học thì tốt biết mấy. Chu Gia Di trợn tròn mắt như hai hòn bi, lắc đầu, thôi bỏ đi. Buồn chán thì cứ buồn chán một chút vậy, cũng chẳng sao đâu. Cát Khanh đang phơi quần áo ngoài sân liền vểnh tai nghe ngóng, nghe thấy bọn họ nhắc đến ngày chủ nhật, ánh mắt lóe lên. Đúng vậy, nếu Chu Diêu thi đỗ đại học thì cô ta và anh Tưởng mỗi tuần chỉ gặp nhau được một lần thôi. Ngày tháng cứ thế trôi qua. Chủ nhật, Tưởng Triệu lại đưa cô đi khám thai. Ngày dự sinh là trong vòng nửa tháng tới rồi. Các em hãy chuẩn bị sẵn sàng đi, có bất cứ chỗ nào không thoải mái thì hãy đến nhập viện ngay. Chu Diêu đã bắt đầu thấy lo lắng, vội hỏi bác sĩ, liệu có làm lỡ kỳ thi của em không ạ? Thời gian thi của em là vào mùng 6. Bác bảo còn nửa tháng nữa, chắc không trùng hợp đến mức đó chứ ạ? Cái này cũng không nói trước được, cụ thể lúc nào bé chào đời cũng không phải do chúng tôi quyết định. Vâng, em biết rồi ạ. Chu Diêu thở dài. Tưởng Triệu thấy cô suốt dọc đường về đều ủ rũ. Đừng nghĩ nhiều quá, đến đâu hay đến đó thôi. Lo lắng trước những chuyện này chỉ tổ thêm phiền não. Chu Diêu gật đầu, nhưng trong lòng vẫn thấy buồn bực khó tả. Lúc ăn cơm trưa, dì giúp việc là dì Quế đã nấu canh gà ác cho cô. Dì Quế là người giúp việc mà Tưởng Triệu tìm sẵn, một người phụ nữ ngoài 40 tuổi. Dì Quế, con không uống nổi. Mọi người uống đi ạ. Tưởng Triệu cũng không cầm đũa. Dì Quế, dì cứ đi làm việc đi, chắc là lúc này con bé chưa muốn uống thôi. Vậy tôi để lại một ít canh gà nhé, để trong nồi đất này, xem lúc nào anh Diêu muốn uống thì vẫn còn nóng. Đa tạ dì, đều là việc tôi nên làm mà. Cảm ơn dì chứ. Tiểu Tường, cậu cứ khách sáo thế mãi. Cát Khanh thấy dì Quế bưng canh gà trở lại, lại thắc mắc hỏi, dì Quế, sao dì lại bưng về rồi? Anh Diêu nói bây giờ nó chưa muốn uống, chắc phải lát nữa mới uống, nên tôi cứ hâm nóng cho nó. Cô ấy không uống thì anh Tưởng có thể uống. Sao dì lại bưng về đây làm gì? Chẳng lẽ cô ấy không uống thì anh Tưởng cũng không được uống? Dì Quế nghe thấy anh Diêu không uống thì Tiểu Tường cũng sẽ không uống. Lúc tôi bưng về chẳng thấy ai nói gì cả, tôi chỉ thấy anh Tưởng hàng ngày chăm sóc em ấy, cũng rất vất vả. Chẳng lẽ đến một ngụm canh gà cũng vất vả đến mấy cũng sao bằng sản phụ được chứ?
Hơn nữa Tiểu Tưởng đã dặn từ sớm rồi. Tâm tư của chúng ta chỉ cần dồn hết lên người anh khác, không cần quản. Tiểu Khanh à, chúng ta ấy mà, chỉ là người làm thuê thôi. Nhận lương làm việc, chuyện không nên quản không nên làm thì bớt làm lại. Tâm tư không nên có cũng đừng có, nếu không thì thật có lỗi với số tiền lương cao mà Tiểu Tưởng trả cho chúng ta. Cho thấy thế nào? Di Quế nói phải, vốn dĩ cháu không có ý gì đâu vậy thôi. Có người tốt bụng, người ta ăn gì mình ăn ấy. Số canh gà đặc biệt cho chúng ta uống này, cháu cũng nếm thử đi. Cát Khanh liếc nhìn một cái, không nói gì. Hai người bên này vừa mới nghe thấy ngoài phòng khách truyền đến tiếng bát đổ vỡ nát. Di Kế giật mình trong lòng. Hai người này vốn dĩ chung sống rất hòa thuận mà sao lại cãi nhau rồi? Em đã bảo là em không muốn uống, cũng chẳng có chỗ nào khó chịu cả. Không muốn đến bệnh viện. Anh không nghe hiểu sao? Kỳ thi đó quan trọng với em đến thế sao? Không quan trọng hơn cả con của chúng ta sao? Em rốt cuộc có nghĩ cho anh không vậy?